Từ một chàng trai với tuổi thơ bất hạnh, nhiều lần thất bại trong cuộc sống, Dwayne "The Rock" Johnson đã tự xoay chuyển cuộc đời mình bằng nghị lực phi thường và quyết tâm không ai sánh nổi. Sự điềm đạm, tình cảm chân thành chính là điều khiến The Rock thành ông vua trong lòng người hâm mộ. Dwayne Johnson lớn lên với một tuổi thơ đầy chông gai và cạm bẫy. Dwayne Douglas Johnson sinh ngày 2 tháng 5 năm 1972, là thế hệ thứ 3 trong một gia đình có truyền thống theo đuổi nghề đồ vật. Bố anh là nhà vô địch Mỹ gốc Phi đầu tiên, còn ông ngoại anh, một tù trưởng, lại là người Samoa đầu tiên chơi môn này. Johnson thừa hưởng gen to lớn từ gia đình và sớm có chiều cao vượt trội so với các bạn cùng trang lứa. Chính điều này và gương mặt già hơn tuổi khiến các học sinh trong trường không dám chơi cùng Johnson. Bị cô lập tại trường học và phải theo cha chuyển nhà tới 13 lần, Johnson có tuổi thơ không biết tới bạn bè. Kết thân với anh chỉ có những kẻ du thủ du thực đường phố sẵn sàng lôi kéo anh vào những trò quậy phá. Với đám bạn này, Johnson trở thành cái gai trong mắt hàng xóm và cảnh sát địa phương. Năm 12 tuổi, bố anh chuyển từ đấu tay đôi với đối thủ sang cãi nhau với mẹ anh. Bố thất nghiệp, gia đình lâm vào cảnh nghèo khó. Wayne bắt đầu ăn cắp rồi bị bắt. Anh đánh nhau nhiều hơn, trở thành một kẻ đầy giận dữ khi không thể kiểm soát cảm xúc của mình. Cuối cùng, sự phá sản tài chính của gia đình buộc Dwayne Johnson phải rơi vào con đường đen tối khi chỉ mới là một cậu thiếu niên. Trong khu Waikiki có một vài cửa hàng cao cấp như Prada, Chanel, Gucci, Armani, các cửa hàng đồ trang sức. Anh nói, có rất nhiều khách du lịch giàu có đến mua sắm ở Waikiki. Chúng tôi sẽ nhắm vào tiền bạc, nữ trang và quần áo của họ và sau đó đem bán chúng với giá tốt nhất có thể. Tôi chẳng còn muốn làm gì nữa ở tuổi 14. Tôi khóc liên tục cho tới khi khô cạn nước mắt. Tôi nhớ mẹ tôi đã quỳ xuống và than khóc vì không biết chúng tôi sẽ ở đâu và làm gì. Thế rồi, khi nhìn thấy mẹ cố gắng tìm việc để thuê nhà mới, tôi quyết định mình phải làm điều gì đó. Điều mà Johnson chọn là rèn luyện cho mình một cơ bắp hoàn hảo bằng một ý chí sắt đá. Anh từng chia sẻ, tôi suy nghĩ rằng mình có thể tự điều khiển thứ gì đó với đôi bàn tay này đây. Điều duy nhất tôi có thể làm là tập luyện và xây dựng cơ thể của tôi. Vì những người đàn ông thành công mà tôi biết là những người biết cách xây dựng cơ thể của họ. Năm Johnson 16 tuổi, anh đã cao 1m93 và nặng 102kg. Anh nhập học tại trường trung học Freedom ở Bethlehem, nơi anh tìm thấy người thầy đầu tiên đưa anh đến với con đường bóng bầu dục. Sự nổi loạn của cậu thiếu niên Dwayne Johnson đã tạo ra cuộc gặp gỡ định mệnh này. Trong một ngày học, thay vì sử dụng nhà vệ sinh dành cho học sinh, thì cậu thiếu niên Johnson đã nghênh ngang bước vào nhà vệ sinh của giáo viên. Một giáo viên bước vào, Johnson nhớ lại. Tên ông ấy là Jody Quick. Ông ấy nói với tôi, này, em không thể vào đây. Tôi tạm dừng, nhìn ông ấy và trả lời, được rồi, tôi sẽ ra khi giải quyết xong. Và tôi tiếp tục rửa tay. Ông ấy chỉ lặng lẽ nhìn, không nói một lời nào. Chính khoảnh khắc ấy đã gắn kết cuộc đời Wayne với Quick. Trong đêm đó, anh quyết định kiếm thầy Quick để xin lỗi vì thái độ ngông nghênh lúc ban ngày. Ông ấy bắt tay tôi sẽ không bao giờ quên cái bắt tay ấy và ông nói, tôi muốn em làm điều gì đó cho tôi. Tôi muốn em ra ngoài và chơi bóng bầu dục cho tôi. Và tôi đã đi ra ngoài và tôi chơi bóng bầu dục cho John DeWitt. Ông ấy là huấn luyện viên và là một người cha thứ hai của tôi. Khi Johnson nhanh chóng phát triển trong sự nghiệp bóng bầu dục như với vị trí hậu vệ, cuộc đời của anh cũng bắt đầu được cải thiện. Quá trình suy nghĩ của tôi bắt đầu thay đổi. Đó là lúc tôi bắt đầu suy nghĩ về mục tiêu và những gì tôi muốn đạt được. Sau khi tốt nghiệp đại học, Johnson đã nhận được học bổng để chơi bóng bầu dục tại Đại học Miami. Nhưng tại đây, một vấn đề lớn trong sự nghiệp chơi bóng trên đại học của The Rock bắt đầu với sự xuất hiện của Warren Sapp, một tuyển thủ bóng bầu dục nổi tiếng. Dwayne Johnson dần bị đẩy lên ghế dự bị và số lần ra sân của anh cũng ít dần.
Johnson tốt nghiệp từ Miami vào năm 1995 bằng cử nhân nghiên cứu về tội phạm học, nhưng lúc này cậu thanh niên trẻ không sẵn sàng để từ bỏ ước mơ chơi bóng bầu dục của mình. Cuối cùng, anh gia nhập vào câu lạc bộ Calgary Stampede như là một hậu vệ dự bị, nhưng đã bị sa thải 2 tháng trước khi mùa giải kết thúc. Giấc mộng trở thành cầu thủ chuyên nghiệp, lãnh mức lương 6 chữ số, mua nhà cho mẹ, tan thành mây khói. Vào lúc bị cực nhất cuộc đời, toàn bộ tài sản của anh chỉ có 7 USD. Những giấc mơ của tôi lại bị đánh bại một lần nữa. Anh từng tiết lộ với tờ The Hollywood Reporter: lúc ấy với tôi, không có bóng bầu dục, tương lai bản thân tôi như bị nghiền nát. Đó là thời điểm tồi tệ nhất trong cuộc đời. Cơ hội cuối cùng của Johnson là trở thành đô vật, nghề mà cha, ông ngoại và nhiều người thân từng theo. Thoạt đầu, cha anh từ chối vì không muốn con phải chịu những cơn đau dai dẳng và sống phiêu bạt trong các chuyến lưu diễn như mình. Tuy nhiên, sự kiên quyết của con trai đã khiến ông đổi ý và đồng ý huấn luyện anh. Johnson lần đầu xuất hiện trong WWF vào năm 1996, chiến đấu dưới cái tên được ghép từ biệt hiệu của cha mình và ông nội, Rocky Maivia. Và như được số phận sắp đặt sẵn, đối thủ đầu tiên mà anh phải chống lại chính là Brooklyn Brawler, người cũng là đối thủ đầu tiên của cha anh. Thành công nhanh chóng tìm đến với Rocky Maivia khi anh đánh bại và giành lấy đai vô địch từ Triple H trên Monday Night Raw. Tuy nhiên, lịch thi đấu hành xác đã gây ra chấn thương đầu gối cho Johnson. Sau khi chấn thương, anh trở thành một thành viên của Nation of Domination cùng với Pharaoh, D'Lo Brown và Kama. Và từ khi ấy, con người thứ ba của Wayne Johnson ra đời. Rocky Maivia từ bây giờ đã là The Rock. Anh trở thành huyền thoại sống của làng đô vật Mỹ với 17 chức vô địch, khả năng tương tác cao, tính giải trí mà anh đem tới cho khán giả giúp The Rock được mệnh danh là The People Champion, nhà vô địch của mọi người. Ngôi nhà tặng cha mẹ khi đó không còn là khó khăn của anh. Tuy nhiên, những thứ mà The Rock muốn chưa dừng lại ở một đô vật. Anh muốn trở thành một ngôi sao Hollywood. Hollywood từng nhiều lần trao cơ hội diễn xuất cho các đấu sĩ chuyên nghiệp muốn đổi gió làm anh hùng màn ảnh như John Cena, Dale Bautista, Kevin Nash. Nhưng có lẽ chỉ có đồ vật từng giành 17 chức vô địch The Rock là tạo ra được sự khác biệt lớn. Sau vài lần xuất hiện trên chương trình truyền hình Saturday Night Live, Wayne Johnson tham gia phim đầu tay The Mummy Returns năm 2001 trong vai nhân vật phản diện vua bò cạp. Sức hút của Johnson được thể hiện qua mức thù lao 5,5 triệu USD dù chỉ xuất hiện trong vài giây. Cho tới nay, đây vẫn là kỷ lục Guinness về cachet cho vai diễn đầu tiên. Trong thập niên đầu tiên tại Hollywood, Wayne Johnson chủ yếu được biết tới với tư cách gã đồ vật trong phim. Các nhà sản xuất chú trọng đến cơ bắp chứ chưa đánh giá cao diễn xuất của tài tử. Anh có những thành công nhất định về mặt thương mại trong các dự án phim hài hoặc hành động. Song, bản thân tự thấy mình có thể làm tốt hơn. Trên tờ Hollywood Reporter, nam diễn viên bộc bạch: mọi thứ rất khó khăn, nhưng tôi hiểu mình cần có sự thay đổi. Cho đến giờ, thành công trên màn ảnh của Wayne không hoàn toàn đến từ khả năng diễn xuất, nhưng hiện tại thì anh đã rất chăm chỉ tập luyện, thuê hẳn các thầy hướng dẫn để cải thiện khả năng biểu cảm. Hình thể đẹp, nụ cười tươi, gương mặt ngầu, khí chất điện ảnh và đặc biệt là những sự lựa chọn thông minh là thứ giúp cho cựu đô vật huyền thoại trở thành một ngôi sao màn bạc thực thụ. Tháng 10 năm 2006, Wayne Johnson đưa ra thông báo: tôi không còn là đô vật nữa. Mục tiêu của tôi từ giờ cho đến tương lai là trở thành một diễn viên và một ngày nào đó là đạo diễn. Tôi không còn là The Rock, tôi là Wayne Johnson.